Cho số stay này từng ở kia là những chỗ đó session thì đọc bí cứ chỉ session trong cáiនៃ respiratory system ចឹងនៅក្នុងនោះ content របស់យើងគឺមាន5ទី1គឺតកតងជាមួយនឹង trachea បំពង់ខ្យល់ទី2តកតងជាមួយនឹងសួតទី3សន្ទុះរបស់សួតទី4 opening of the diaphragm ហើយទី5តកតងជាមួយនឹង pulmonary ventilation ដែលតកតងជាមួយនឹងដំណើរដង្ហើមចូលនិងដំណើរដង្ហើមចេញហើយ learning outcome របស់យើងបញ្ចប់ពី session ហ្នឹងទៅគឺចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទី1ចេះរៀបរាប់ពីរចនាសម្ព័ន្ធនិងទូនាទីរបស់បំពង់ខ្យល់ទី2តកតងជាមួយនឹងប្រខ័យមានអាតងសួតហើយនឹង subdivision របស់តងសួតមានពីខ្លះទី3តកតងជាមួយនឹងការរៀបរាប់រចនាសម្ព័ន្ធនិងទូនាទីរបស់សួតទី4តកតងជាមួយទៅនឹង pleural membrane មានសន្ទុះរបស់សួតនោះគឺមានសន្ទុះអីគេខ្លះហើយមានទូនាទីអីគេខ្លះទី5តកតងជាមួយនឹង pulmonary ventilation មានន័យថាតើដំណើរដង្ហើមចូលនិងដំណើរដង្ហើមចេញរបស់សួតនោះមានអីគេខ្លះចុងក្រោយគឺតកតងជាមួយនឹង three line opening in the diaphragm ចឹង diaphragm យើងបានដឹងគឺជាសន្ទះទ្រូងចឹងយើងមើលទី1តកតងជាមួយនឹង structure របស់ trachea ហើយនៅ division របស់វាចឹងយើងមើលបំពង់ខ្យល់របស់យើងឬក៏យើងហៅពាក្យសាមញ្ញថាជា wide pipe ដែលវាចុះ disseminate ហើយវាចុះពី larynx បំពង់សម្លេងទៅកាន់ករបស់យើងហ្នឹងហើយវាចុះទៅកាន់កន្លែងណាទៀតគឺវាចុះរហូតទៅដល់ mediastinum ហើយវាបញ្ចប់ដោយវាបែងចែកទៅដោយ two main bronchi មានណាមានធាងតូសុតរបស់យើងជាពីរធំធំហើយនៅ mid thorax ទីទីយើងនឹងឃើញ mid thorax មានណានៅកណ្ដាលទ្រូងរបស់យើងហ្នឹងអីគេចឹងនៅក្នុងមនុស្សរបស់យើងហ្នឹងចុះនិយាយថាមនុស្សរបស់យើងគឺមានប្រវែង trachea ហ្នឹងពី10ទៅ12សង់ទីម៉ែត្រហើយមានទំហំបំពង់ខ្យល់របស់យើងគឺមាន2សង់ទីម៉ែត្រហើយបំពង់ខ្យល់របស់យើងគឺវាមានលក្ខណៈជាអាច flexible មានន័យថាអាចបត់បែនបានហើយវាអាច mobile មានន័យថាវាធ្វើចលនាបានហើយយើងមើលនៅឆ្អឹងទ្រូងរបស់យើងទី7ទី7ហ្នឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺ trachea របស់យើងគឺបែងចែកទៅជា right main bronchi មានន័យថាតងសួតផ្នែកខាងស្ដាំហើយនិង left main bronchi តងសួតផ្នែកខាងឆ្វេងយើងមើលតងសួតទាំងពីរហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាយើងឃើញថា right main bronchus ហ្នឹងគឺវាធំជាងហើយវាតូចជាងយើងមើលរូបទៅ right main bronchus នេះគឺវាធំជាងហើយវាមានលក្ខណៈខ្លីជាង left main bronchus ហើយវាមានលក្ខណៈដូចជារាងប្រឈរជាងខាងឆ្វេងដែលជាហេតុធ្វើឲ្យពេលដែលយើងញ៉ាំអីទៅឬក៏លក្ខណៈបើសិនជាយើងលេបឬថាយើងលេបស្ដែកដីមួយដែលយើងអត់ចូលទៅក្នុងបំពង់វាអាហារទេប៉ុន្តែវាចូលទៅក្នុងបំពង់សម្លេងហើយវាធាក់ចូលទៅក្នុងបំពង់ខ្យល់របស់យើងហ្នឹងគឺពេលដែលយើងមានបញ្ហានឹងកើតឡើងគឺភាគច្រើនគឺវាចូលទៅក្នុង right main bronchus នឹងហើយដោយសារតែអីគឺដោយសារតែ right main bronchus គឺវាមានវាត្រង់វាងាយស្រួលចូលហើយវាមានលក្ខណៈធំជាងចុះ object ដែលវាចូលមកគឺវា stuck នៅកន្លែងនោះដែលធ្វើឲ្យយើងអាចមានបញ្ហាអាចដកដង្ហើមបានហើយយើងមើល tracheal wall មានន័យថាជារបស់បំពង់ខ្យល់របស់យើងគឺមានសន្ទាប់2 3ទី1គឺសន្ទាប់មួយកូសាដែលមួយកូសានោះគឺវាមាន globid cell ដែល globid cell របស់យើងនោះនៅក្នុងនោះគឺយើងមាន cilia ដែល cilia គឺខ្ញុំបានបង្ហាញពី session មុនហើយគឺ cilia ដូចជារោមនៅក្នុង trachea នឹងអញ្ចឹង globid cell នោះគឺវាមានតួនាទីក្នុងការរុញ debris មានន័យថាមួយ gas នឹងថតថាមួយ gas ហ្នឹងគឺយើងមាន debris យើងមាន bacteria ឬក៏មេរោគផ្សេងវាបង្កបាននៅចូលទៅក្នុងមួយ gas ហ្នឹងអញ្ចឹងអា globid cell ហ្នឹងគឺមានតួនាទីរុញអាមួយ gas ដែលមាន foreign bacteria ឬក៏ infection ផ្សេងហ្នឹងគឺវានាំចេញទៅបំពង់ករបស់យើងវិញវាអត់ឲ្យចូលទៅក្នុងសួតបានទេតាមរយៈដូចជាក្អកឬក៏អីផ្សេងដែលយើងអាចនាំចេញអាមួយ gas ហ្នឹងចេញបានហើយនៅក្នុងសន្ទុះមួយកូសានឹងផងដែរក៏មាន lamina propria ដែលវាសម្បូរទៅដោយ elastic fiber បន្តមកទៀតសន្ទុះមួយទៀតគឺសាប់មួយកូសាដែលសាប់មួយកូសានឹងគឺវាមាន gland វាមាន serum មួយ gas gland ដែលសម្រាប់ផលិតនៅមួយ gas គឺវាសម្រាប់ផលិតនៅមួយ gas របស់ trachea នេះយើងមើលតើតើជាមួយនឹង trachea របស់យើងគឺវាជាប់ជាមួយនឹង esophagus ហ្នឹង
ហើយយើងមើលទៅមានសន្ទាប់ដូចជាមួយគោសាមានសក់មួយគោសាដែលសក់មួយគោសានោះគឺវាមាន serum mucous gland ហើយបន្តមកទៀតមានអីគេចង់បន្តមកទៀតគឺមាន hyaluronic cartilage ដែលមានជាប្រភេទឆ្អឹងខ្ចីនៅលើtrachea ដែលមាន16ទៅ20 C shape ring វាជាប្រភេទរាងដូចជាវងមូលដូចជា ring របស់យើងចឹងហើយ cartilage ring នោះមានតួនាទីអីគេគឺមានតួនាទីដើម្បីកុំឲ្យការពារ trachea របស់យើងនឹង collapsing ហើយបន្តមកទៀតគឺជួយការពារពី pressure ផ្សេងៗផងក្នុងកំឡុងពេលយើងដកដង្ហើមចេញដល់ដង្ហើមចូលនោះគឺ cartilage នោះគឺវាជួយការពារពី pressure ទាំងអស់ហ្នឹងហើយសន្ទាប់ក្រៅគេបង្អស់គឺហៅថា adventitia គឺវាសម្បូរទៅដោយ connecting tissue ចំនេះគឺ hyaluronic cartilage នោះយើងឃើញវាព័ន្ធជុំមួយទៅដោយ trachea ហើយបន្តមកទៀតគឺ adventitia គឺវាសម្បូរទៅដោយ connecting tissue ហើយយើងមើលផ្នែកposterior part នៃ cartilage ring នោះយើងមើលផ្នែកខាងក្រោយនៃ cartilage ring នោះគឺវាមាន esophagus ដែលភ្ជាប់ជាមួយមានន័យថាមានបំពង់អាហារនោះភ្ជាប់ជាមួយហើយយើងមើលទៅផ្នែកខាងក្រោយនៃ cartilage ring នោះភ្ជាប់រវាង trachea ជាមួយទៅនឹង esophagus នោះដោយគេគឺដោយ smooth muscle fiber មួយដែលយើងហៅឈ្មោះថា trachelase ចឹង trachelase គឺជា smooth muscle ហើយនៅមាន soft connecting tissue នៅកន្លែងនោះផងដែរអញ្ចឹងដោយសារតែ portion របស់ tracheal wall នោះគឺវា flexible ចឹងយើងដឹងហើយគឺដោយសារតែមាន cartilage ring នោះគឺវា flexible ចឹងវាធ្វើឲ្យ esophagus នោះមានន័យថាវាអាច expand នៅផ្នែកខាងមុខបានកំឡុងពេលដែលយើងលាវយកកំឡុងពេលដែលយើងលេបអាហារចូលចឹងដូច្នេះហើយពេលដែលយើងលេបអាហារចូលគឺ esophagus របស់យើងគឺអាចរីកធំបានដោយសារអីគឺដោយសារតែ trachea នៅចន្លោះរវាង trachea និង esophagus នោះគឺវាមាន smooth muscle នៅកន្លែងនោះដែលយើងហៅថា trachelase ចឹងយើងមើលទៅនេះនៅសន្ទាប់នៅចន្លោះយើងឃើញគឺមាន esophagus បន្តមកទៀតគឺនៅកន្លែងនោះគឺវាមានhyaluronic cartilage ដែលនៅកណ្ដាលនោះគឺវាមាន trachelase muscle ហើយយើងមើលពេលដែល trachelase contraction មានន័យថាវាធ្វើវានៅពេលដែលសាច់ដុំ trachelase នឹង contract គឺវាទំហំនៃ trachea នោះគឺវាថយចុះចុះវាធ្វើឲ្យអីគេគឺវាធ្វើឲ្យខ្យល់មានន័យយើងខ្យល់នាំចេញទៅក្រៅនោះគឺវាបញ្ជូនទៅតាមឡើងហើយវាមាន greater force មានន័យថាកម្លាំងនៃការបញ្ជូនខ្យល់ចេញទៅក្រៅនោះគឺវាខ្លាំងចឹងពេលដែលយើងចង់ expel មួយ gas មានន័យយើងបញ្ចេញនៅមួយ gas ពីបំពង់ខ្យល់របស់យើងហ្នឹងគឺតាមរយៈការក្អកគឺវាជួយឲ្យការបញ្ចេញនោះគឺលឿនគឺ speed របស់វាគឺ100 mile per hour ចឹងវាលឿនមែនតើអញ្ចឹងដោយសារតែការកន្ត្រាក់របស់សាច់ដុំហ្នឹងគឺវាជួយធ្វើឲ្យការបញ្ចេញនៅមួយ gas ឬក៏បាក់តេរីផ្សេងៗដែលមាននៅក្នុងមួយ gas នោះគឺចេញមកក្រៅតាមរយៈការក្អកហ្នឹងចឹងយើងមើលទៀត tracheal cartilage នោះគឺពេលហ្នឹងគឺវាអាចពង្រីកបានដែលពង្រីកនៅកន្លែងហ្នឹងគឺគេចង់ថា last tracheal cartilage ហ្នឹងគឺcartilage កង់ចុងក្រោយជាយើងដឹងវាមាន16ទៅ20កង់ចុះកង់ចុងក្រោយនៃ cartilage ហ្នឹងគឺនៅកណ្ដាលហ្នឹងគឺវាគេហៅថា carina ចុះ carina ហ្នឹងគឺវាជា point មួយដែល tracheal branch ហ្នឹងវាបែងចែកទៅជា two main bronchi ដែល carina ហ្នឹងគឺសម្រាប់បែងចែកឲ្យទងសួតរបស់យើងចែកចេញជាពីរផ្នែកហ្នឹងមាន right main bronchi និង left main bronchi របស់យើងនេះដែលយើងឃើញក្នុងរូបហ្នឹងគឺ right primary bronchus left primary bronchus ហ្នឹងចឹងយើងឃើញចំណុចចុងក្រោយនៃ tracheal cartilage ហ្នឹងគឺវាមានបែងចែកហ្នឹងឲ្យទៅជានៅកណ្ដាលហ្នឹងគេហៅថា carina ចឹងយើងមើលទៀតមួយកូសារបស់ carina ហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈជា highly sensitive ពេលដែលយើង cough ហើយ cough ហ្នឹងគឺពេលដែល foreign object ហ្នឹងពេលដែលវាប៉ះនៅកន្លែងហ្នឹងគឺវា sensitive មែនទែនអាចធ្វើឲ្យយើងក្អកដោយសារតែ infection នៃកំណោះហ្នឹងអញ្ចឹងពេលដែលខ្យល់យើងនាំខ្យល់ចូលទៅចុងនៃ trachea ហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈ warm ហើយ clean ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងមិនមែនមានន័យថាឲ្យប្រសាទធាតុអីចូលទៅគឺធ្វើឲ្យយើងអាចមានបញ្ហាទេ
cứ được lại nó có viêm miên ở final infection này trong về để cho rồi có ấy cho từ end of the trachea nó cứ cái lại nó cứ thôi cho nó cứ chỉ có hay clean ở bên bên rồi ní ở carina trên nhiều bạn dùng hỏi carina nó cứ chỉ last tracheal cartilage nó cứ cái lại nó để dùng đã sinh nhạc luôn còn có hòm nó cứ việc sầm rạp bay chai cái chìm lên right pancreas hay left pancreas cho nhưng mà tao tiết thá bronchi chạy trên chỉ cái khá tiền cho nhưng mà bronchi hay là subdivision cho nhưng đó mà như ban đây bị trachea là những chỗ đó bronchi cứ mình này hạ tông suốt chân cả lại tông suốt nó cứ chỉ air passage way mình hay chỉ cần lại là nộp cho oxygen chỗ từ khả năng suốt bao giờ hai vị bay chạy chỉ mấy thiếu tôi hai chia một hay bay time overall hay chỉ một hay bay đó để dân hàng thang cả bay chạy mấy thiếu to thì nó cái hai tháp bronchi được chỉ nào chơi trong tình đấy chỉ một hệ để tông suốt to thì nó hai dân mớ bronchi nó cứ bị chạy trên chỉ pin thống cứ miền ở conducting zone structure và tổng mặt tiết cứ miền respiratory zone structure cho nên nó mở thang conducting zone structure nó kia vào pina đâu nè hay respiratory zone structure nó kia vào pina đâu nè trong tim mỗi cứ conducting zone structure cứ kia vào pi trachea mình ăn vào pi một bông chó từ main bronchus rồi hô từ đó cái hai secondary bronchi là dương miền bộ máy phải chịu 3 on the right and 2 on the left cho cái này nó cứ cho người ta secondary bronchi nó cứ viêm miên và hai chiếc bay tông xuống nó khẳng snappy nó khẳng chuyểnต่อมามีsegmental หรือว่า tertiary bronchi มีในทาง tertiary มีในตีใบต่อมามี smaller bronchi มีบวนมีปรางกับบวนบอร์โฮแต่đó mà phải bảy cho nên nó tông xuống nó tu cái này tu hai tông xuống để to trên kê một óc cái hạt tháp bronchi ở bên mũi nó cái này nó cứ viêm miên một bài và hai chia cái hạt little bronchi tông xuống để to trên kê trong cái ấy cứ môi mmต่อมาtiết kê miên terminal bronchiole chânต่อมายังมี bronchiole เป็นวุ้นแต่ว่ายังมี terminal bronchiole เนี่ยมีmột bài hay chỉ 0.5 mm chân can thì to thế này chân những đại sinh nhà có ho bị lớn nó cứ trachea vàต่อมาtrong trachea cứ terminal bronchiole chân conducting zone cứ chạm bị trachea rồi sau đó terminal bronchiole okay độ cứ chỉ smaller bronchi vàต่อมาtiết dương cho tại đó respiratory zone structure trong respiratory zone structure cứ kêu chạm với terminal bronchiole rồi hốt tại đó alveoli trong từ bồn lái cứ respiratory bronchiole để cái hào thang tông số sầm rạp thuộc ngọn hào nóng vàต่อมาtiếp bên alveoli đã bên hạt tô vào alveoli nó cứ đi đôi chỉ vào bài chu dùng tôi để dùng ăn khơi được nông ruộng đâuต่อมาtiết biến alveolar sac nó có alveolar sac khó cứ cái này nó được chỉ vài cho upgrade bên này được mặt đông để alveoli chồng bên này ha được chỉ mặt đông này bên bài chu chồng ต่อมาtiết alveoli cứ small cavity để chỉ tinh bò air cái này nó ngay cứ sầm rạp plug đố gas exchange của việc oxygen nó sẽ đỡ cứ nó cái này alveoli nó mũi tôi nặng nỉ nhưng khơi alveoli đó cứ riêng người được bên bài chung tôi chắc là bên alveoli đã cứ chỉ tô một bọn alveoli sát cứ mặt đông nâng tại mặt đầu hai nhưng một cái kề của dân khơi như được nông nóng cứ terminal bronchiole chứng chỉ part of all conducting zone tếต่อยังmột chập bị respiratory bronchiole trong lại nấng rồi hô từ đó miền alveoli đã alveoli sát rồi hô từ đó alveoli cứ trong cơ kế để cần lại sự làm phước là đô một việc oxygen nâng xe được nước cái how respiratory zone trong những mơ tàu tiết lắng cử chỉ kế hai surface của con lắng miền cái classต่อมาtiếtยังมี component ของ high lobe ของ lắng miềnประมาณchạy trên chiềuประมาณtrong những mơ tim mũi cứ lắng thì nó cái miền phé miền pi song khang ra mũi chuối mũi đã bị sật nơi thoracic cavity lực lên là medial side rồi trong bên chia house of the heart trong cái này nó cứ cái này là miền bạch đô miền blood pressure miền bronchi miền esophagus và miền organ xem nơi cái đàn đường phòng đại
cho nhưng mà tí bí cứ surface of the lung chân lung mà dương miền tây của nàng chân lung mà dương cứ miền three surface này surface tí mũi cứ chỉ costal surface nó cứ chỉ surface mũi để cho mũi nó chân chỉ mà dương tạm đầu tí bí cứ diaphragmatic surface cứ chỉ surface mũi để nó cái này khẳng khao hai vía ở cho mũi để nó diaphragm nó này khẳng khao nó dương khơi những cứ chỉ diaphragm hay surface mũi tiếp cứ mediastinal surface cứ nó trong cái đà nó cái hàng tham medial surface nó để bị chốt cho mũi để nó mediastinal để nó không đúng không đấy sẽ sai chia được bronchi artery ấy tụi nó cứ bị chốt nơi cái này surface mũi nó để dẫn hai thá làm rốt rồi có hai ngầm làm rốt cứ chỉ bị tha rừng cô rồi bao sẽ sai chia ấy cứ bị tranh pi cái này trong video như cái này đi trực tiếp để tôi chúng mình được costal surface như mơ này khẳng lớn để làm giờ nó cứ bị chụp trong môi từ nó clavicle nó cứ miền này khác trong đông của bạn để dân hạt thả bạch sừng đó làm hai như mơ chúng mình to tiết để tôi chúng mình được root of lung nó có dân hạt thả hai lỗ nước miền để cái khả chứ nhưng miền đôi chiếc pulmonary artery sẽ nằm máy bên này sẽ sai chiêng suốt để miền artery hay là sẽ sai chiêm quán nhưng miền bronchial artery sẽ nằm quán bronchus nhưng miền lymphatic vessel hay nhưng miền pulmonary plexus of nerve miền miền sẽ sai nerve là cái này đây hay nhưng mơ và to tiết để tôi chủ môi được lobes ở bao suốt lobes nó miền đây tham mà lobes này bao suốt nữa cho nhưng mơ suốt nó này khả chơi cứ miền tôi chứ suốt nó này khả nằm ở xa ấy cứ để xa tại vì miền can thì dạng nói chứ nó cứ chỉ cần lại để sản phẩm tổng bạch đồ trong đôi chỉ nó lại ban chí khả chơi suốt bỏ nhớ cứ bia tôi chia suốt khả sản chứ nhưng mở láng cứ việc ban chạy tập pi lô về đại bia cắt ở oblique phi giờ bên đây cắt oblique nước bên đây thằng chật cho vật chật nó cứ ban lột chừng một bé cứ superior lobe bên đây lobe này khẳng lớn hay là inferior lobe trong này ai làm kháng sản mấy cứ chạy lô chip bấy đại bia cắt ở đời miền oblique phong hai miền horizontal phi giờ phong bên này ha chạy ở horizontal bên này ha cắt vật đế trong chạy tranh chip bấy nằm là dương miền superior lobe này khẳng lớn miền từ đá hay miền khẳng cầu hay đấy cứ chỉ cắt dạng notch là cái này nó cứ miền bảy đô nó cái này nó hay dương mơ to tiếp tham là supply miền những cái khác là không suốt của giờ lần trong là supply of blood suit cứ bị into circulation là circulation mỗi cái hạt tham pulmonary circulation cứ nơi ở cái lái suốt đằng đó và tổng tiết cứ miền bronchi circulation cứ nơi nó ở tom suốt cho như mơ tim mỗi cứ pulmonary circulation trong pulmonary circulation cứ miền bí cứ miền pulmonary arteries nằm pulmonary vein cho nhiều bạn rạp như ấy để tôi chủ môi nằm pulmonary arteries miền tuần tí ấy pulmonary vein miền tuần tí ấy capillaries cardiovascular system trong nhiều biểu đầu tiết pulmonary artery cứ sầm ráp đập nuốt chiếm đã sầm mô tận nói cell đời bên đây ha poor oxygen đại vía đập nuốt nó cứ along with the bronchi bên đây ha bị thương can tụt ti chủ nguồn tông sụt đài hai bên ở đập nuốt nó từ đó pulmonary capillary network đã quát trong môi tận nói alveoli cho những đó ngày pulmonary capillary network nó cứ chỉ sử sai chim capillary để bên nơi quạt trong với alveoli này cả lại nó cứ sầm ráp lắp đo oxygen hay nó sẽ ổn định cho những mơ môi tiếp pulmonary vein cứ sầm ráp đậm no chim lại sầm bố oxygen vận cứ pi nè cứ pi respiratory zone cho những đó ngày respiratory zone trong pi cả lại nè cho những bạn mà hay slide môn này hai finally cả lại để biết tận đo trong cái kế cứ left upper heart chamber được hai thân left atrium cho đọc bay mở đi được luôn một tháng khi dân anh thầm người đi đô của đại sản là pulmonary circulation ấy cứ bị thương cá tại tôi chủ từ nó đô trong này bronchi circulation of the lung cứ như bên bí cứ như bên bronchi artery trong lực lên cả pulmonary artery đồng máy để bên tôi là tí tôi cái này thì trong artery đồng máy xây cứ bên tôi là tí thọ mặt đà trong artery cứ bên tôi là tí đỡ nón chiêm là sự bổ oxygen tất cả cao sự ca được có suốt được bao nhiêu tissue và suốt bao nhiêu nào vàต่อมาtiếp bronchi vai nó cứ qua bên tôi để tìm đợt nuông chiêm là sự bố từ đài oxy sự bố từ đài cell đỡ bị suốt người
ហើយវានៅក្នុងនឹងផងដែរយើងឃើញមាន multiple anastomosis multiple anastomosis មានន័យថានៅកន្លែងនេះគឺមានសរសៃឈាមបែកមែកជាច្រើនតូចៗទៀតដែលធ្វើការជាមួយទៅនឹង two circulation នោះមានន័យថា bronchial circulation និង pulmonary circulation ហើយយើងមើលផងដែរ venous blood picture នៃ return មានន័យ venous blood return ហ្នឹង return ទៅបេះដូងវិញគឺតាមរយៈ pulmonary vein នេះយើងមើលកន្លែងនេះតើតើជាមួយនឹង aorta យើងបានរៀននៅក្នុងបេះដូងហើយជានេះ pulmonary artery បន្តមកទៀតយើងដឹកនាំទៅ pulmonary capillary ដែលនៅក្នុង alveoli ហ្នឹងហើយនឹងបញ្ជូនឈាមដែលសម្បូរដោយ oxygen វិញទៅតាម pulmonary vein ហើយ pulmonary vein ហ្នឹងនឹងត្រឡប់ចូលទៅក្នុង left atrium ទៅបេះដូងវិញចឹងយើងមើលបន្តទៀត pleura ចឹង pleura ហ្នឹងអីគេតើតើជាមួយនឹងសន្ទប់របស់សួតហើយសន្ទប់របស់សួតហ្នឹងមានប្រមាណសន្ទប់ហើយនៅក្នុងនោះក៏យើងមានតើតើជាមួយនឹង pleural cavity មានន័យថាប្រហោងរបស់សន្ទប់សួតនោះមានសារធាតុអីគេបញ្ចេញអីគេចឹងយើងនឹងមើលមួយចឹងទី1តើតើនឹង pleura ចឹង pleura គ្នាយើងបានធ្លាប់ស្ដាប់អានឹងម្ដងហើយចឹង pleura គឺវា form thin double layer serosa មានន័យវា form បានជាពីរសន្ទប់ដែលសន្ទប់ទី1យើងហៅថា parietal pleura ដែលវាព័ន្ធជុំវិញ thoracic wall ហើយវានៅផ្នែកខាងលើរបស់វាគឺមាន diaphragm ហ្នឹងចំណែក visceral pleura គឺនៅសន្ទប់ខាងក្នុងហ្នឹងដែលវា cover external lung surface ចឹងវាព័ន្ធជុំវិញសួតរបស់យើងហ្នឹងហើយយើងមើលខាងក្នុងនោះទៀតផងដែរយើងឃើញ pleural cavity ចឹង pleural cavity គឺចន្លោះរវាង parietal pleura ជាមួយនឹង visceral pleura ចឹងនៅក្នុងនោះគឺសម្រាប់ produce pleural fluidដែល pleural fluid ហ្នឹងគឺជាប្រភេទសារធាតុរាវមួយដែលវាជួយទៅដល់ lubricating មានន័យថាជួយដល់កុំឲ្យកន្លែងស្រោមសួតរបស់យើងនឹងស្ងួតគឺវាធ្វើឲ្យមានសំណើមស័កអីពេលដែលយើងកំឡុងពេលយើងដកដង្ហើមចេញនៅនឹងចូលគឺវាមានការកន្ត្រាក់នៃសាច់ដុំអីអញ្ចឹងអត់ធ្វើឲ្យអាសន្ទប់ពីរហ្នឹងគឺវាចូលគ្នាឬក៏វាប៉ះទង្គិចគ្នាឬក៏វាខូចខាតទៅដល់សួតទេអញ្ចឹង pleural fluid ហ្នឹងគឺវានៅតែបែងចែកpleural សំដៅនៅតែបែងចែក parietal pleura និង visceral pleura នេះបែងពីគ្នាទៅដែរអត់ឲ្យវាចូលគ្នាហើយយើងមើលបន្តទៀត chamber របស់ thoracic cavity ចែកចេញជាប្រមាណដែលយើង divided ដោយ pleura ហ្នឹងចំ pleura ហ្នឹងគឺវាជួយបែងចែក thoracic cavity របស់យើងជា3ថតដែលថតទី1គេហៅថា right lateral pleura compartment ដែលវាមានផ្ទុកដោយសួតយើងខាងស្ដាំយើងមាន central mediastinum ដែលវាមានផ្ទុកដោយបេះដូងហើយយើងមាន left lateral pleural compartment ដែលវាផ្ទុកទៅដោយសួតផ្នែកខាងឆ្វេងដែលគេបែងចែកផ្នែកហ្នឹងគឺវាជួយគេគឺវាជួយ prevent ការវាថា mobile ពី organ មួយទៅ organ មួយទៀតវាមិនដែរបេះដូងទៅកាន់ទីតាំងសួតហើយសួតមកកាន់ទីតាំងបេះដូងឯងអញ្ចឹងការបែងចែកនៅ chamber នោះគឺវាជួយកុំឲ្យ organ មួយគឺវាមានការរំលាស់ទីហើយវាជួយមួយទៀតគឺជួយក្នុងការ limit the spread of local infection ចឹងបើសិនជាមានការឆ្លងមេរោគនៅក្នុងសួតចឹងអា pleura អា chamber នោះគឺវាជួយការពារកុំឲ្យមេរោគនោះឆ្លងពីមួយកន្លែងទៅមួយកន្លែងទៀតតែបើសិនជាមេរោគនោះវាសាហាវឬក៏អីអានោះគឺវាអាចឆ្លងដែរពី organ មួយទៅ organ មួយទៀតចឹងយើងមើលតើតើជាមួយនឹង pulmonary ventilation អីគេហើយ fast របស់វាមានអីគេខ្លះចុះ pulmonary ventilation គឺជាពេលវេលាមួយជាដំណើរការមួយដែលពឹងផ្អែកទៅលើ volume change នៅក្នុង thoracic cavity របស់យើងមានន័យថាមានបំលាស់ប្ដូរមាននៅក្នុង thoracic cavity ហើយក្នុងនោះផងដែរ pulmonary ventilation យើងចែកចេញជាពីរ fast ដែល fast ទី1គេហៅថា inspiration ឬក៏យើងហៅថា inhalation មានន័យយើងនាំខ្យល់អុកស៊ីហ្សែនចូលមួយទៀតគឺ expiration មានន័យថាយើងនាំខ្យល់ CO2 ចេញមានន័យយើងក៏អាចបកប្រែថា exhalation ដែរឬក៏យើងនិយាយស្រួលស្ដាប់ទៅ fast ពីរហ្នឹងគឺមានន័យដំណោះដង្ហើមចូលនិងការដកដង្ហើមចេញចឹងយើងមើលទី1គឺ inspiration ឬក៏យើងហៅ quiet inspiration វាគឺ activate ទៅលើ inspiratory muscle មានន័យថាវាគឺធ្វើឲ្យគឺឲ្យសាច់ដុំសម្រាប់ជួយក្នុងការធ្វើដំណោះដង្ហើមចូលនោះគឺវា active គេហៅ active process ទី1គឺទៅលើ diaphragm អញ្ចឹង diaphragm របស់យើងគឺជួយក្នុងការដំណោះដង្ហើមដែរពេលហ្នឹងគឺ diaphragm របស់យើងគឺវាមានន័យថា increase superior inferior មានន័យថា increase ទៅលើផ្នែកខាងលើនិងផ្នែកខាងក្រោមទំហំរបស់
diaphragm របស់យើងគឺរេធំយើងឃើញសញ្ញាព្រួយហ្នឹងហើយគឺសញ្ញាព្រួយចុះទៅក្រោមហើយក៏សញ្ញាព្រួយឡើងទៅលើហ្នឹងគឺមានន័យថាវា increase diaphragm នៅក្នុងនៃ thoracic cavity ហើយមួយទៀតគឺ intercostal muscle intercostal muscle គឺជា muscle ដែលនៅចន្លោះរវាងឆ្អឹងជំនីមួយទៅឆ្អឹងជំនីមួយទៀតវាជួយក្នុងការធ្វើដង្ហើមចូលដែរគឺពេលហ្នឹងគឺវាជួយក្នុងការពង្រីកនៅទំហំរបស់thorax ខាងយើងឃើញសញ្ញាព្រួយខាងហ្នឹងគឺវាជួយក្នុងការលាតសន្ធឹងរបស់ muscle ហ្នឹងឬក៏លាតសន្ធឹងទ្រូងរបស់យើងឲ្យរីកធំដើម្បីអីគឺដើម្បីនាំខ្យល់ចូលហើយពេលហ្នឹងក៏volume នៅក្នុង thorax របស់យើងគឺ increase ដោយសារអីគឺយើងនាំខ្យល់ oxygen ចូលចឹង volume នៅក្នុងទ្រូងរបស់យើងគឺកើនឡើងហើយយើងមើល expiration វិញក៏ទាក់ទងជាមួយនឹង quiet expiration គឺពេលហ្នឹងគឺសាច់ដុំរបស់យើងគឺវា relaxation មានន័យថាវាចាប់ផ្ដើមសម្រាកមកវិញគឺតាក់ទងជាមួយទៅនឹងគេហៅ passive process ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹង relaxation របស់ inspiratory muscle នោះគឺយើង resume មានន័យថាធ្វើមិនឲ្យdiaphragm របស់យើងនោះគឺ relax ហើយសាច់ដុំ intercostal muscle នោះក៏ relax មកវិញដែរចឹងធ្វើឲ្យ volume នៅក្នុង thorax របស់យើងគឺ decrease ចឹងពីនោះគឺផ្ទុយគ្នាចុងក្រោយគឺតាក់ទងជាមួយនឹងអីទៅជា diaphragm ហើយ large and opening នោះមានប្រមាណចឹងយើងមើល diaphragm យើងដឹងគឺជាប្រភេទសាច់ដុំដែលសម្រាប់ខាន់ចែករវាង thoracic cavity និង abdominal cavity ហើយ diaphragm នេះក៏ជាប្រភេទសាច់ដុំមួយដែលវាជួយក្នុងការដណ្ដប់ដង្ហើមរបស់យើងដែរហើយរាងរបស់វាដូចជា C shape ចឹងហើយវាមាន dome curve upward ចឹងពេលដែលយើងមើលនៅផ្នែកខាងលើរបស់វាគឺរាងវាដូចជា dome ហើយវាចែកចេញជាពីរ surface ដែល surface ផ្នែកខាងលើដែលយើងហៅថា dome ដែលជា floor របស់ thoracic cavity ចំណែកឯផ្នែកខាងក្រោមគឺជា roof មានន័យថាគឺជាផ្នែកខាងលើនៃ abdominal cavity ហើយ diaphragm នោះគឺវាមាន opening 3មានន័យថាមានប្រហោង3នៅកន្លែងនោះគឺវាមានទី1គឺបំពង់អាហារទី2គឺថាមានសរសៃឈាមបេះដូងដែលធំជាងគេទី3គឺ inferior vena cava នេះគឺជាសរសៃមានន័យថា opening ទាំង3គឺទី1គឺ inferior vena cava esophagus និងអត្ថថាគឺវាឆ្លងពី thoracic cavity រហូតទៅ abdominal cavity ចុង session នោះមានប៉ុណ្ណឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់ pre-record វីដេអូនឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើ self reflection តាក់ទងជាមួយនៅសំណួរដែលបានដាក់នៅក្នុងនេះបានហើយនេះគឺជា take home message ដែលសង្ខេបមកវិញនៅអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយនៅក្នុង session ទី12នោះចុងអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នា